Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Khi đổi không như ý. Tập 7. Giữ tâm bình an giữa một đời nhiều biến động. Trong tập trước, chúng ta đã nói về lý do vì sao khi sống vì người khác, tâm mình lại nhẹ hơn. Không phải vì hy sinh hay chịu thiệt, mà vì khi cái tôi bớt đứng ở trung tâm, rất nhiều căng thẳng tự nhiên tan đi. Đời sống này, nếu nhìn cho kỹ, chưa bao giờ thật sự đứng yên. Mọi thứ luôn thay đổi, dù ta có sẵn sàng hay không. Có những thay đổi đến nhẹ nhàng, nhưng cũng có những thay đổi ập xuống rất bất ngờ. Chính vì vậy, nhiều người tham mộng có một cuộc đời bình yên. Nhưng Lama Zopa Rinpoche, vị Lạt Ma, bậc đạo sư lớn của Phật Pháp Tây Tạng, lại chỉ ra một điều rất khác. Bình an không phải là đời không biến động, mà là tâm không bị cuốn theo biến động. Nếu cho đến khi đời yên rồi mới an, thì có lẽ sẽ phải chờ rất lâu. Bởi đời sống vốn được tạo thành từ những duyên luôn đợi. Công việc đợi, con người đợi, thân thể đợi, hoàn cảnh đợi. Phật Pháp không hứa cho con người một nơi trú ẩn bên ngoài không thay đổi. Phật Pháp chỉ ra một chỗ trú ẩn bên trong có thể học được. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, phần lớn bất an của con người không đến từ những biến cố lớn, mà đến từ tâm luôn chuẩn bị chống lại những gì chưa xảy ra. Khi chưa có chuyện, tâm đã lo. Khi chuyện vừa trộm, tâm đã hoảng. Khi chuyện qua rồi, tâm vẫn chưa chịu buông. Chính vòng lặp đó làm con người kiệt sức. Trong Phật Pháp, bình an không phải là trạng thái không còn cảm xúc. Nếu hiểu như vậy, người mới rất dễ rơi vào tà kiến, nghĩ rằng tù là phải vô cảm. Không phải vậy. Bình an chỉ có nghĩa là tâm không bị cảm xúc kéo đi quá xa. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, cảm xúc là một phần tự nhiên của tâm. Buồn thì biết buồn, sợ thì biết sợ. Nhưng điều làm khổ không phải là cảm xúc, mà là sự đồng nhất mình với cảm xúc. Khi nghĩ rằng tôi chính là nỗi sợ này, tôi chính là nỗi buồn này, thì tâm không còn lối ra. Phật Pháp dạy một cách nhìn rất đơn giản. Cảm xúc là thứ đến rời đi. Nó không phải là toàn bộ con người. Khi tâm học được cách nhìn như vậy, dù cảm xúc vẫn có, nhưng nó không còn làm chủ hoàn toàn. Một khái niệm quan trọng trong Phật Pháp là buông xả. Buông xả rất hay bị hiểu sai thành bố hết, không quan tâm gì nữa. Lama Zopa Rinpoche nói rõ, buông xả không phải là bộ đội, mà là không nắm chặt đội bằng tâm căng thẳng. Vẫn làm việc, vẫn yêu thương, vẫn chăm lo, nhưng không đạt toàn bộ giá trị của mình vào kết quả. Khi làm được điều này, tâm tự nhiên nhẹ, không phải vì đội dễ, mà vì tâm không tự tạo thêm gánh nặng. Ngài từng nói rằng, rất nhiều người sống trong sợ hãi mất mát, ngay cả khi chưa mất gì. Đó là vì tâm đã gần hạnh phúc của mình vào những thứ vô thường. Khi hiểu vô thường, không phải để bi quan, mà để biết trân trọng mà không bám chặt. Bình an, theo Phật Pháp, không phải là trạng thái cố định để giữ mãi. Nó là một hướng đi của tâm. Mỗi lần tâm biết quay về, biết dừng lại trước khi phản ứng, thì đó là một bước bình an. Không cần phải hoàn hảo, chỉ cần bớt bị cuốn. Lama Zopa Rinpoche thường nhắc rằng, nếu mỗi ngày tâm bớt làm khổ mình một chút, thì đó đã là từ. Không cần đợi đến lúc ngồi thiền thật lâu. Ngay trong đời sống, khi nghe một lời khó chịu mà không phản ứng ngay, khi gặp chuyện trái ý mà không tự trách quá mức, thì đó đã là thực hành. Một điểm rất sâu trong lời dạy của Ngài là lấy tâm làm nơi nương tựa chứ không lấy hoàn cảnh. Khi vui thì biết vui là vô thường. Khi buồn thì biết buồn cũng sẽ đổi. Khi bất an thì biết bất an không phải là bản chất của mình. Chỉ cần có cái biết đó, tâm đã có chỗ đứng. Phật Pháp không dạy con người phải chạy trốn đời. Ngược lại, Phật Pháp dạy cách ở trong đời mà không bị đội cuốn trôi. Lama Zopa Rinpoche từng nói rằng, sống giữa biến động mà tâm không vỡ, đó mới là giá trị của tu tập. Ngài cũng nhấn mạnh một điều rất thực tế.
Đừng mong giữ tâm bình an bằng cách kiểm soát mọi thứ xung quanh. Đới không vận hành theo ý một người, nhưng tâm có thể học cách không phản ứng theo thói quen cũ. Khi tâm quen phản ứng bằng sợ hãi, hãy học dừng lại. Khi tâm quen phản ứng bằng giận dữ, hãy học nhìn. Khi tâm quen phản ứng bằng tự trách, hãy học dịu xuống. Mỗi lần như vậy, tâm được huấn luyện thêm một chút. Bình an không phải là không còn sóng. Bình an là biết mình đang ở trong sóng mà không hoảng loạn. Lama Zopa Rinpoche nói rằng, nếu biết dùng Phật Pháp đúng cách, thì ngay giữa đời nhiều biến động, vẫn có một nơi rất yên trong tâm, không ai lấy đi được. Series này đi đến đây là khép lại. Không phải để đưa ra một kết luận hoàn hảo, mà để mở ra một hướng nhìn. Khi đội không như ý, có thể ta không chọn được chuyện xảy ra, nhưng ta có thể học cách không để tâm mình bị nghiền nát bởi những gì xảy ra. Và đó chính là điều mà Lama Zopa Rinpoche muốn gửi gắm. Dù đôi có đổi thay thế nào, tâm vẫn có thể học cách ở lại với sự tỉnh táo và dịu dàng. Không phải để trốn khổ, mà để sống trọn vẹn hơn giữa khổ và vui của một đời làm người. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.